Hứa Khải nói Đàm Tùng Vận, sau bao năm anh vẫn thích em như ngày nào. Em là mặt trời của anh trong giới giải trí Hoa ngữ, nơi những ánh đèn sân khấu rực rỡ không ngừng chiếu sáng. Mỗi cái nhìn, mỗi câu nói, mỗi cái nắm tay giữa các ngôi sao đình đám đều có thể trở thành đề tài nóng bỏng khiến dư luận dậy sóng. Đặc biệt, khi hai cái tên Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện bên nhau, mọi trái tim của người hâm mộ dường như đều cùng chung một nhịp đập. Mới đây, một khoảnh khắc ngọt ngào như trong tiểu thuyết ngôn tình giữa hai người đã được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội, khi Hứa Khải nhẹ nhàng nói với Đàm Tùng Vận, sau bao năm anh vẫn thích em như ngày nào, em là mặt trời của anh. Khoảnh khắc này không chỉ khiến cả hội trường vỡ òa trong tiếng reo hò, mà còn khiến biết bao người hâm mộ xúc động. Họ từng hợp tác trong nhiều dự án phim, cùng nhau trải qua những thước phim ngọt ngào, lãng mạn, và giờ đây, sự ăn ý ấy dường như đã vượt khỏi màn ảnh để lan tỏa ra cả đời thực. Khi Hứa Khải nói câu đó, ánh mắt anh không rời khỏi cô gái đứng trước mặt, ánh mắt chứa đầy sự dịu dàng, chân thành và có phần khát khao. Ánh đèn sân khấu khi ấy hắt lên khuôn mặt của anh, khiến khoảnh khắc ấy như một bức tranh tình yêu lung linh khó quên. Đàm Tùng Vận khi nghe câu nói này đã không kìm được nụ cười e thẹn. Cô đưa tay khẽ vuốt tóc, ánh mắt lấp lánh, khóe môi cong lên như một bông hoa nhỏ đang nở rộ trong buổi sáng mùa xuân. Cô không cần nói gì cả, nhưng người ta có thể cảm nhận được rõ ràng sự rung động trong tim cô. Sự ăn ý của hai người đã quá rõ ràng, một ánh nhìn cũng đủ để thấu hiểu nhau. Không khí trong hội trường khi ấy trở nên ấm áp và tràn đầy cảm xúc. Người hâm mộ phía dưới đã không kìm được mà liên tục hô vang tên hai người, tạo nên một biển âm thanh dâng trào như sóng. Nhiều fan đã ghi lại khoảnh khắc này, nhanh chóng đăng tải lên các nền tảng như Weibo, Douyin và Bilibili. Chỉ trong vài giờ, cụm từ Hứa Khải nói Đàm Tùng Vận là mặt trời của anh đã leo thẳng lên top một bảng tìm kiếm thịnh hành. Điều khiến mọi người xúc động không chỉ là câu nói ngọt ngào, mà còn là cách Hứa Khải nhìn cô, ánh mắt chứa đựng một tình cảm sâu sắc, chân thành và như thể anh đã ấp ủ từ rất lâu. Một fan bình luận, ánh mắt này không thể là diễn, đây chính là ánh mắt của một người đàn ông thật sự thích một cô gái. Một fan khác thì viết, khoảnh khắc ấy khiến tim tôi như tan chảy. Họ thật sự quá đẹp đôi. Tình bạn và sự ăn ý giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải mới ngày một ngày hai. Họ từng hợp tác trong các dự án phim truyền hình, tham gia nhiều sự kiện chung, và mỗi lần xuất hiện cạnh nhau, khán giả đều dễ dàng nhận ra sự gần gũi, thoải mái và tự nhiên. Những khoảnh khắc hậu trường ngọt ngào của họ đã từng được chia sẻ rất nhiều, từ những lần Hứa Khải âm thầm che ô cho Đàm Tùng Vận khi trời mưa, đến những lúc họ cười đùa cùng nhau trong giờ nghỉ. Một người trong ekip từng tiết lộ rằng, hai người này không cần diễn cũng đã rất ăn ý. Chỉ cần nhìn nhau thôi cũng đủ hiểu người kia đang muốn nói gì. Chính vì vậy mà khi Hứa Khải nói ra những lời từ đáy lòng ấy, dư luận không chỉ coi đó là một câu nói ngọt ngào trên sân khấu mà còn cảm nhận được một mối quan hệ đặc biệt sâu sắc phía sau. Một số hình ảnh hậu trường cũng đã được hé lộ, trong đó, Hứa Khải nhẹ nhàng giúp Đàm Tùng Vận chỉnh lại váy, cẩn thận từng chút một như sợ cô bị vướng ngã. Đàm Tùng Vận thì nở nụ cười dịu dàng, ánh mắt cô nhìn anh tràn ngập sự tin tưởng. Một khoảnh khắc khác, khi buổi ghi hình tạm ngừng, Hứa Khải đã vô thức đặt tay lên vai cô, kéo cô lại gần để tránh ống kính của máy quay lia vào, như một hành động bảo vệ bản năng. Những hành động nhỏ ấy đã khiến cộng đồng mạng bùng nổ. Nhiều người bình luận rằng, nếu đây không phải tình yêu thì là gì? Ánh mắt ấy, sự quan tâm ấy, không thể là diễn được. Câu nói của Hứa Khải tưởng chừng đơn giản, nhưng lại mang một ý nghĩa vô cùng lớn. Trong văn hóa phương Đông cũng như phương Tây, mặt trời là biểu tượng của sự sống, ánh sáng và hy vọng. Khi một người đàn ông gọi một người con gái là mặt trời của mình, điều đó có nghĩa là cô ấy chính là trung tâm của thế giới anh, là người mang đến cho anh hơi ấm, niềm tin và động lực để sống. Với người hâm mộ của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, câu nói này giống như một lời tỏ tình công khai, dù không phải là trên thảm đỏ hay trong một bộ phim lãng mạn, nhưng lại chân thật và cảm động hơn bất kỳ kịch bản ngôn tình nào. Ngay sau khi đoạn clip lan truyền, truyền thông Hoa ngữ và quốc tế đã nhanh chóng vào cuộc. Nhiều tờ báo lớn đã đăng tải lại đoạn video, gọi đây là khoảnh khắc vàng trong mối quan hệ giữa hai ngôi sao. Hàng triệu bình luận đổ về, phần lớn là những lời chúc phúc, sự ngưỡng mộ và cả những tiếng reo vui phấn khích từ fan couple của hai người. Có người viết, tôi đã ship họ từ rất lâu, hôm nay xem xong clip này mà rơi nước mắt. Một người khác thì để lại bình luận, đây chính là tình yêu mà ai cũng mong ước, nhẹ nhàng, dịu dàng và đầy sự thấu hiểu. Sau khoảnh khắc ngọt ngào này, rất nhiều người bắt đầu tò mò về mối quan hệ thật sự giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, liệu họ có đang hẹn hò, hay chỉ đơn thuần là những người bạn thân thiết, ăn ý trên sân khấu. Cả hai vẫn giữ im lặng, không xác nhận cũng không phủ nhận. Chính điều này càng khiến tin đồn trở nên nóng hơn bao giờ hết. Một số nguồn tin bên trong tiết lộ rằng họ có mối quan hệ rất thân thiết ngoài đời, thường xuyên liên lạc và chia sẻ với nhau những chuyện riêng tư. Dù chưa ai lên tiếng chính thức, nhưng fan của cả hai vẫn tin rằng chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Khoảnh khắc Hứa Khải nói với Đàm Tùng Vận, em là mặt trời của anh, đã trở thành một trong những điểm sáng đáng nhớ nhất trong hành trình của họ. Không chỉ đơn thuần là một câu nói ngọt ngào,
mà còn là lời thổ lộ mang đầy cảm xúc như một bản tình ca được ngân lên giữa ánh đèn sân khấu lấp lánh. Dù hai người có công khai hẹn hò hay không, dù tương lai ra sao thì khoảnh khắc ấy cũng đã đủ để làm tan chảy trái tim hàng triệu người hâm mộ. Người ta tin rằng những cảm xúc chân thật luôn có cách chạm đến trái tim người khác, và Hứa Khải cùng Đàm Tùng Vận đã làm được điều đó bằng ánh mắt, nụ cười và một câu nói dịu dàng nhưng sâu sắc vô cùng. Đằng sau một khoảnh khắc ngọt ngào trên sân khấu là cả một quá trình dài mà ít người biết đến. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải lần đầu khiến dư luận dậy sóng vì sự ăn ý hiếm có của họ. Theo nhiều nhân viên hậu trường từng cộng tác, cả hai thường xuyên trò chuyện, trao đổi ý tưởng khi làm việc chung, và chính điều đó đã giúp tạo nên một mối quan hệ thân thiết và tự nhiên theo thời gian. Một nhân viên ánh sáng từng kể lại, có những lúc máy quay tạm ngừng, họ vẫn cười nói với nhau như hai người bạn thân đã quen biết từ lâu. Không khí rất nhẹ nhàng, không hề có sự gượng gạo nào. Khi Hứa Khải nói câu, em là mặt trời của anh, tôi có thể khẳng định ánh mắt của cậu ấy lúc đó là thật, không phải diễn xuất. Từ khi đoạn video lan truyền, hàng triệu lượt chia sẻ đã biến khoảnh khắc này trở thành một hiện tượng mạng. Các fanpage, diễn đàn lớn, hội nhóm yêu thích cặp đôi Hứa Đàm đồng loạt đăng tải những bức ảnh cắt từ video với những dòng caption tràn đầy sự xúc động. Có người ví von, đây là lời tỏ tình dịu dàng nhất năm, người khác thì gọi họ là cặp đôi định mệnh của màn ảnh Hoa ngữ. Một fan còn viết hẳn một bài blog dài kể lại hành trình từ lúc hai người lần đầu gặp nhau cho tới khoảnh khắc ngọt ngào này. Bài viết nhanh chóng nhận được hàng trăm nghìn lượt thích, hàng ngàn bình luận và đặc biệt là vô số lời chúc phúc. Trong một làng giải trí đông đúc ngôi sao, không phải cặp đôi màn ảnh nào cũng có thể để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả. Nhưng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thì khác, sự kết hợp của họ hội tụ đủ mọi yếu tố khiến fan phải đứng ngồi không yên. Ngoại hình đẹp đôi, khí chất tương phản nhưng bổ trợ lẫn nhau, anh mạnh mẽ, điềm đạm, cô dịu dàng, tươi sáng, cộng thêm khả năng diễn xuất tự nhiên, ăn ý trong từng ánh mắt. Ngay cả những người từng tuyên bố không phải fan couple cũng phải thừa nhận rằng họ có sức hút rất riêng khi đứng cạnh nhau. Cảm giác như họ không cần lời thoại, chỉ cần đứng bên nhau thôi cũng đủ tạo nên một bức tranh tình yêu. Một bình luận nhận được nhiều lượt đồng tình trên Weibo viết, câu nói, em là mặt trời của anh, dường như đã vượt ra khỏi ranh giới của một buổi trò chuyện thông thường. Nó trở thành một lời tỏ tình mang tính biểu tượng. Từ fan Trung Quốc cho đến fan quốc tế, ai cũng đều hiểu được ý nghĩa sâu sắc phía sau câu nói đó. Một nhà bình luận giải trí đã viết, không phải bất kỳ câu nói ngọt ngào nào cũng khiến trái tim người khác rung động. Nhưng câu nói của Hứa Khải thì khác, bởi vì anh không chỉ nói, mà còn đặt cả ánh mắt, cảm xúc và tình cảm chân thành vào đó. Thật ra, trong quá khứ, Hứa Khải cũng từng có những khoảnh khắc khiến người hâm mộ rụng tim khi tương tác với Đàm Tùng Vận, chẳng hạn như trong một buổi họp báo phim trước đây, anh vô thức che ô cho cô khi trời mưa mà không nói một lời. Trong một buổi phỏng vấn khác, khi được hỏi về mẫu người lý tưởng, Hứa Khải đã trả lời với một nụ cười lấp lánh, tôi thích những cô gái có nụ cười ấm áp, có thể khiến tôi cảm thấy yên bình. Lúc đó, fan hâm mộ đã ngay lập tức liên tưởng đến Đàm Tùng Vận, người có nụ cười như ánh nắng mùa xuân. Tất cả những mảnh ghép nhỏ ấy giờ đây đang dần sâu chuỗi lại, như thể tạo nên một bức tranh lãng mạn, và câu nói, em là mặt trời của anh, chính là điểm nhấn ngọt ngào nhất trong bức tranh đó. Là hai ngôi sao lớn của showbiz, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chắc chắn hiểu rõ sức nặng của mỗi hành động, mỗi câu nói trước công chúng. Chính vì vậy, dù tình cảm giữa họ là thật hay chỉ là phản ứng hóa học từ sự hợp tác ăn ý, họ đều rất khéo léo trong cách ứng xử, tránh tạo ra những hiểu lầm không cần thiết. Tuy nhiên, điểm khiến fan cảm động chính là sự tự nhiên, không màu mè, không tính toán của họ khi đứng cạnh nhau. Chính sự tự nhiên ấy đã khiến mọi thứ trở nên chân thật, khiến khán giả tin rằng giữa họ tồn tại một thứ tình cảm thật sự đẹp đẽ, dù nó được gọi tên là tình bạn hay tình yêu. Fan hâm mộ của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có lẽ là một trong những cộng đồng kiên nhẫn và ấm áp nhất. Họ không chỉ yêu mến từng dự án phim, từng sự kiện hai người cùng tham gia, mà còn dành thời gian lưu giữ và lan tỏa những khoảnh khắc ngọt ngào của cặp đôi này. Trên mạng xã hội, có hẳn những tài khoản lớn chuyên đăng tải moment của hai người, cập nhật từng ánh nhìn, từng nụ cười, từng lần họ xuất hiện bên nhau. Nhiều người trong số họ chia sẻ, dù họ có đến với nhau hay không thì khoảnh khắc họ bên nhau cũng đã là điều vô giá. Một fan quốc tế bình luận, tình cảm của họ giống như mặt trời vậy, dù không cần lời nói nhiều, nhưng ai cũng cảm nhận được hơi ấm. Trong thế giới giải trí đầy thị phi, nơi nhiều mối quan hệ chỉ là những sản phẩm truyền thông, khoảnh khắc Hứa Khải nói với Đàm Tùng Vận, em là mặt trời của anh, đã khiến rất nhiều người tin rằng tình cảm thật sự vẫn tồn tại, dù đó chỉ là một câu nói trên sân khấu, nhưng cảm xúc mà nó mang lại là thật. Ánh mắt của anh là thật, nụ cười của cô cũng là thật. Đối với người hâm mộ, đôi khi không cần một lời xác nhận chính thức nào cả, chỉ cần một ánh nhìn trìu mến, một câu nói ngọt ngào cũng đã đủ để trái tim họ rung lên. Và đối với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, cặp đôi đã cùng nhau tạo nên bao kỷ niệm ngọt ngào. Có lẽ chính những khoảnh khắc ấy sẽ mãi trở thành ánh nắng ấm áp trong tim fan, dù tương lai của họ sẽ ra sao.